Trong video này, mình sẽ chia sẻ lại ngày cuối của mình ở Cebu với ngôi đền Le, ngôi đền độc đáo theo kiến trúc châu Âu trung đại. Mình có thể hoàn toàn nhìn thấy toàn bộ thành phố Cebu ở phía dưới như thế này. Rất là đẹp. Dạo quanh khu chợ bán đồ khô, rồi vào SM Mall Seaside, hiện là trung tâm thương mại lớn nhất ở Cebu. Ăn bữa tối đặc trưng của người Philippines và kết thúc hành trình với 2 chuyến bay để về Hà Nội. Nào, hãy cùng mình khám phá xem hành trình này có gì thú vị nhé. Ok. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Hôm nay mình lại có mặt dưới sảnh dưới của khách sạn để ăn sáng. Một điểm rất thú vị là ở Philippines gần như là khách sạn nào cũng được ăn sáng miễn phí. Hôm nay thì mình sẽ đi xa một xíu nên là dự định sẽ thuê xe máy. Tuy nhiên tới nơi thì họ yêu cầu là cần có bằng lái xe quốc tế, mà mình lại quên ở Việt Nam rồi. Nên thành ra là sẽ quyết định đi xe Jeepney. Hôm qua thì đã có kinh nghiệm đi xe Jeepney rồi nên hôm nay cứ mạnh dạn đi tiếp thôi. Điểm đến dự định đầu tiên của bọn mình ngày hôm nay chính là Temple of Le, ngôi đền theo kiến trúc châu Âu trung đại. Đền này thì chỉ cách chỗ khách sạn của bọn mình có hơn 10 km thôi. Tới một cái ngã rẽ thì anh lái xe Jeepney bảo mình xuống. Có rất là nhiều anh xe ôm bắt đầu hỏi thăm để đi đến đền thì cần phải có xe ôm nọ kia. Thấy quá là đông nên là mình đi bộ lên trên một đoạn. Sau đó thì mặc cả với cả là một cái chú xe ôm. Sau vài lần nói đi nói lại thì chốt giá là 250 peso khứ hồi, bao gồm cả công chú ý chờ nữa. I'm waiting for you, pero Yeah, okay. kanang going down 75 each, Sorry. going up 50 each, going down 75 each. Okay. Okay, 250. Đường đi lên Temple of Le cũng khá là uốn lượn nhưng mà rất là mát, cực kỳ thích ấy. Gần tới nơi thì thấy tường đá trông có vẻ cổ. Có một số nhà thì đang được tu bổ chỉnh sửa. Đây rồi, Temple of Le đây rồi. Vé vào ngôi đền này là 150 peso một người. Đây là giá cuối tuần thôi. Còn nếu mà các bạn đi trong tuần thì giá sẽ rẻ hơn. Two people. For two people, 300 sir, 150 each. Yes. Trước khi vào đền thì họ đeo cho mình một cái dây như thế này. Giờ mình sẽ đi lên trên đền. Ô tô có thể lên tận trên này. Nhìn ở ngoài thì đã thấy được phong cách độc đáo và đảm bảo là có thể chụp được rất là nhiều ảnh. Từ ngôi đền mình có thể hoàn toàn nhìn thấy toàn bộ thành phố Cebu ở phía dưới như thế này. Rất là đẹp. Đứng trên đỉnh đồi ngắm toàn cảnh Cebu thì cảm giác rất tuyệt vời. Gió mát rượi cộng với cả là kiến trúc độc đáo của ngôi đền khiến cho mình cảm thấy rất thư thái. Nhìn độ hoành tráng này thì đầu tiên ai cũng nghĩ rằng đây là một ngôi đền, một cái di tích gì đấy lâu năm rồi đúng không? Nhưng mà không phải. Dự án này cũng khá là mới thôi, được khởi công vào năm 2012 và đến năm 2015 thì hoàn thành. Đây là một cái ngôi đền lớn được xây dựng để tưởng nhớ và tôn vinh Le Albino Adana, vợ của một doanh nhân giàu có tên là Teodorico Adana. Ông xây cái ngôi đền này để thể hiện tình yêu và lòng biết ơn sâu sắc của ông đối với vợ mình. Bước vào bên trong sảnh là mình đã nhìn thấy tượng rồi. Đây chính là bức tượng của Le.
Bên trong này thì còn lưu trữ rất là nhiều những cái vật dụng, tài sản, kỷ vật. Phải nói là đây là một cái tình yêu rất lớn lao khi mà sẵn sàng bỏ nhiều tiền như thế để có thể tưởng nhớ vợ của mình. Đây chính là khu vực nhà hàng. Từ đây có view ngắm xuống rất là ấn tượng. Super! Ở phía bên ngoài thì có một cái đài như thế này để có thể ngắm ở lên trên cao. Sau khi chơi lòng vòng một hồi thì mình lại quyết định đi về. Mình lại đi cái xe ôm của chú lúc nãy. Tới đoạn cũ thì đi xe Jeepney. Sau vài lần đi Jeepney thì bây giờ mình chẳng ngại đi nữa. Cũng có thể coi đây như một loại xe buýt với giá tương đối rẻ. Yeah. Điểm đến tiếp theo là chợ Taboan Public Market. Vì sao mình lại muốn vào cái chợ này? Vì mình muốn xem cuộc sống bình thường của người dân Cebu thì sẽ như thế nào. Chợ này nổi tiếng với bán cá khô. Từ xa thì mình đã ngửi thấy mùi cá rồi. Rất là nồng luôn. Trông khá là giống với chợ Việt Nam. Nếu mà không nghe tiếng mà chỉ nhìn thì có khi lại tưởng là chúng ta đang đi chợ Việt Nam. Nếu ai mà muốn mua đồ khô thì nên ghé vào khu chợ này. Cực kỳ nhiều cá khô luôn các bạn. Mặt hàng thì rất là phong phú luôn. Ở đây họ bán từ chổi, các loại rau củ quả, chẳng khác gì mình cả. Trong khu chợ này cũng có cả một khu vực thờ hình Thiên Chúa nhé. Lòng vòng một lúc thì mình lại đi ra, vì cứ đi mà không mua gì thì cũng kỳ đúng không? Giờ mình đang trên xe tới gần SM Mall Seaside. Đây là cái trung tâm thương mại vào diện lớn nhất ở Cebu. Tuy nhiên tới nơi thì vẫn cần đi bộ một đoạn kha khá. Hôm nay thì nắng to nên cũng hơi oải một chút. Đành tự nhủ lòng là thôi coi như đi ngắm đường phố Cebu trước khi về vậy. Từ đây là đã nhìn thấy SM Mall Seaside rồi. Chính là cái tòa nhà cao cao ở phía trước ấy. Từ ở đây đã thấy được cái sự hoành tráng của nó rồi. Cái mall này là cái mall lớn thứ 4 của Philippines mà. Ở đây thì có rất là nhiều cổng vào mà mình chọn đi vào cái cổng này. Trong này thì cũng đang trang trí cho Giáng sinh rất là đẹp. Mùa Giáng sinh mà đi Philippines thì đúng là quá hợp lý. Cũng như Mall of Asia, ở đây cũng rất rực rỡ luôn. Mình có thể chơi ở đây cả ngày được. Super! Có rất nhiều trung tâm mua sắm, các nhà hàng, điểm vui chơi. Ai mà muốn trải nghiệm sự hoành tráng và đa dạng khi mua sắm ở Cebu thì SM Mall Seaside là điểm đến lý tưởng. Ok. Đi lòng vòng một hồi thì bọn mình cũng quá là đói luôn. Và chọn được cái quán này, Sizzling City. Giá thì có vẻ khá là phải chăng. Bọn mình gọi được 2 món. Một là Sizzling Seafood, gồm hải sản đang còn bốc khói nghi ngút như thế này. Ăn thì cũng được nhưng mà hơi ít. Và một món phổ thông
để đề phòng, đấy chính là gà rán. Tổng cộng chỉ hết có 370 peso thôi, tức là chưa tới 170. Ăn xong bọn mình cũng vòng vèo một hồi rồi quyết định đi về. Hôm nay thì đi bộ kha khá rồi nên là chuyến này sẽ đi Grab. Yeah. Cước Grab này cũng chỉ có 205 peso mà thôi. A few moments later. Bọn mình vừa check out và gửi đồ ở khách sạn. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi ăn tối trước khi mà lên sân bay. Bữa tối này là bữa cuối cùng trong đợt ở Philippines nên sẽ chọn một nhà hàng của Philippines ổn một xíu. Đấy chính là nhà hàng Muvan's Pocherohan and Seafoods. Recently, one beef pochero and one squid. Puchero and then One squid. one piece of puchero. Yeah, and then one squid. And adobo mocos. Is And- it dining here? Yeah. And two rice. And Two rice. Bọn mình gọi được 2 món. Một món là món đặc trưng của Philippines, đó là thịt bò pochero. Thịt bò thì mềm nhưng mà rất là mỡ. Mình thì lại không ăn được nhiều mỡ quá ấy, nên là không ăn được nhiều. Và món thứ hai đó là mực xào. Cá nhân vì mình rất thích ăn mực nên là thấy ngon, chứ thực ra thì hơi mặn. Giá của bữa tối này là 678 peso, tức là khoảng hơn 300.000 tiền Việt. Ăn xong thì cũng gần 8 giờ tối rồi nên là mình vội vàng bắt Grab để kịp ra sân bay. Số tiền cho cước Grab này chỉ có 557 peso thôi, nên là vì mình có cái mã giảm giá. Yeah. You like Philippines? Yeah. I really like the beach, especially in El Nido. It's very beautiful. Very beautiful place. Yeah. Cái chú lái Grab này rất thân thiện, nói chuyện rôm rả và chia sẻ là siêu thích ăn gạo Việt Nam. Đây chính là sân bay Mactan Cebu International Airport. Bọn mình tới nơi là khoảng gần 9 giờ rồi. Chuyến này thì mình đi bằng Philippines Airlines. Nhân viên làm thủ tục rất là nhiệt tình luôn. We just had one flight with Philippine Airlines, Alright. but the other one with Cebu Airlines. Yeah. Alright. Như vậy là mình đã xong thủ tục kiểm tra an ninh ở sân bay Mactan Cebu. Bây giờ thì mình sẽ vào trong cổng để chờ. Cửa ra tàu bay của mình là cửa số 10. Nó ở ngay phía trước này rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi ra cửa bay số 10 nhé. Đúng thực sự là sân bay Cebu rộng hơn là mình tưởng tượng. Trước đây thì mình cũng nghĩ là nó cũng lớn, nhưng mà mình cũng không nghĩ là nó lớn được như thế này. Trong này có bán các đồ dành cho du lịch nhưng mà giá thì không hề rẻ chút nào. Mình cũng có thử vào cửa hàng Adidas để xem giá, nhưng mà cái giá này thì chưa mua được rồi. Tranh thủ thời gian ngồi chờ thì mình up tốt các video đã quay. Và phải nói là cái wifi ở sân bay này tốc độ rất là tốt luôn, thậm chí còn nhanh hơn ở mấy cái khách sạn mình từng ở. Phút cuối cùng thì cửa khởi hành lại đổi từ cửa số 10 sang cửa số 8, nên là cũng hơi vội vàng một xíu. Giờ mình đã lên trên máy bay. Đây là chỗ ngồi của hãng thương gia này, nhưng mà mình đâu có ngồi ở đây đâu. Đồng phục của các bạn Philippine Airlines khá là đẹp. Thời gian trôi qua quá nhanh và đợt này mình cũng chơi ở Cebu không được bao lâu. Hy vọng là sẽ có dịp trở lại trong tương lai, mình sẽ khám phá nhiều hơn ở đây. Nhìn chung thì máy bay của Philippine Airlines có rất là nhiều điểm tương đồng với cả là Vietnam Airlines. Với một người mình sẽ bay, nhưng mà bây giờ là khoảng tầm 10 rưỡi thì mình đã có trên máy bay này rồi. Phần lớn thì hành khách cũng đã có mặt ở trên máy bay, nên là mình nghĩ là máy bay sẽ khởi hành đúng giờ. Máy bay bắt đầu lăn bánh. Nhanh quá, vậy là tạm biệt Cebu rồi. Từ trên cao nhìn xuống, thành phố Cebu trông siêu lung linh luôn. Super.
Chuyến đi này rất ngắn, mình bay lúc 11 giờ 5 và sẽ có mặt lúc 12 giờ 10 nhưng vẫn được ăn nhẹ các bạn ạ. Tất nhiên là đồ ăn không nhiều như hôm mình đi từ Hà Nội, chỉ được gói hạt đậu này thôi, nhưng thế là tốt rồi. Yeah. Chớp mắt một cái thì mình đã tới nơi. Từ trên cao ngắm Metro Manila rất đẹp. Awesome. Hôm trước đi bằng Cebu Pacific thì kính máy bay của họ mờ hơn nên là nhìn không đẹp bằng hôm nay. Máy bay đã hạ cánh và hiện giờ mình đã có mặt tại sân bay của Manila. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển từ máy bay xuống dưới sảnh T2, rồi từ sảnh T2 tìm đường ra cái sảnh T3 để đi tiếp chuyến bay từ Manila về Hà Nội. Thank you. Mình đã hạ cánh xuống sân bay Ninoy Aquino International Airport. Ban đêm sảnh ở đây rất là đẹp luôn, trang trí đèn rực rất là rỡ. Đúng là Giáng sinh ở đâu ở Philippines cũng đẹp cả. Thực sự là trang trí quá đẹp. Yeah. Bây giờ thì mình sẽ cần tìm xe trung chuyển từ sảnh T2 này sang sảnh T3. Theo bảng chỉ dẫn thì mình sẽ cần đi theo cái hướng này. Đây rồi, mình sẽ cần đưa cái vé của chuyến tiếp theo cho anh này thì mới được đi xe trung chuyển. Sau khi trao đổi với cái bạn ngồi ở đây thì bạn ấy bảo là tầm khoảng 1 giờ thì sẽ có xe chuyển từ cái terminal này là terminal 2 sang cái terminal 3. Rồi bây giờ mình sẽ ngồi chờ khoảng tầm 15 phút. Thật ra khi mà vừa xuống tới nơi ấy, thì có một cái anh hỏi bọn mình là đi đâu. Mình nhìn anh ấy trông giống bảo vệ nên là mình cũng cho xem chuyến bay. Thì anh ấy bảo là bây giờ phải bắt taxi, chứ còn nếu mà đi xe trung chuyển thì phải 4 giờ mới tới nơi cơ. Nhưng mà mình biết chắc chắn là không phải, nên là mình đi tiếp. Khi mà các bạn đi tới những cái sân bay này thì cũng cần cảnh giác, không phải ai mình cũng có thể là tin cậy được. Gần 1 giờ có một cái xe tới, nhưng mà chưa phải là cái xe mình cần đi. Đây mới là cái xe mình cần đi này. Cuối cùng thì mình cũng đã lên trên xe buýt trung chuyển sang terminal 3. Sân bay này thực sự rộng. Để đi từ sảnh này sang sảnh kia phải mất chừng 20 phút. Trên đường đi thì xe có đi qua cả sảnh T4. Ta-da! Cuối cùng mình cũng quay lại sảnh T3. Đây chính là sảnh mình bay đi Puerto Princesa hôm trước. Có vẻ cái sảnh T3 này gắn bó với cả là Cebu Pacific thì phải. Chuyến bay của mình là chuyến lúc 5 giờ 5 sáng. Hiện giờ báo là đã mở quầy rồi. Tuy thế mình chọn check-in tại máy mà không cần phải vào quầy. Ở đây thì mình sẽ chỉ cần nhập mã đặt chỗ, sau đó đồng ý với các điều khoản, rồi scan hộ chiếu. Máy sẽ in vé ra. Vẫn cần qua cái chị này để chị kiểm tra hộ chiếu và dập dấu lên vé là xong. Yeah. Đi qua hải quan ở đây thì họ cũng không hỏi gì mà chỉ dập dấu thôi. Nói chung là rất nhanh. Mình đã vào bên trong sảnh T3. Trong này cũng bán siêu nhiều đồ như các sân bay khác, nhưng mà mình ngó sơ một lần nữa thì giá vẫn không mua được. Sau cùng thì mình đã có mặt tại cửa ra máy bay 101. Và bây giờ thì vẫn chưa có nhiều người lắm, nên là mình sẽ tranh thủ ngủ một giấc. Bây giờ là gần 4 giờ sáng và mình thì không ngủ được mấy, nên là trông kiểu cũng hơi bơ phờ ấy. Mà đã sẵn sàng và cũng đã
muốn để trở về Việt Nam rồi. Phút cuối thì lại phải đổi cổng các bạn ạ. Từ 101 sang tận 113. Giờ mình đã ở trên máy bay. Máy bay của Cebu Pacific thì tất nhiên là không thể thoải mái như Philippines Airlines. Nhưng mà bây giờ thì mình thực sự buồn ngủ rồi, nên là ngất đi lúc nào không biết. Vèo một cái là bọn mình đã về tới sân bay Nội Bài rồi đây. Như vậy là mình đã vừa đặt chân tới sân bay Nội Bài và kết thúc chuyến đi gần 10 ngày của mình ở Philippines. Hy vọng rằng là những cái trải nghiệm của mình có thể sẽ hữu ích với những cái bạn nào đang có ý định đi Philippines. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những trải nghiệm tiếp theo. Bye bye! Bye!